Xin chào cô chú, anh chị em và các bạn. Theo lời nhiều bạn yêu cầu thì hôm nay Thao chia sẻ cách làm heo quay. Cách làm này cực kỳ đơn giản và dễ dàng. Làm sao để da heo lúc nào cũng giòn rụm và không bị chai cứng, đó là một bí quyết. Và trong video này Thao sẽ giải thích tại sao lại có những lần mà làm da heo không được giòn mà lại dai cứng như vậy. Cái cách này khi mà các bạn làm lần đầu tiên thì sẽ thành công với da heo rất là giòn rụm. Mời cả nhà cùng vào bếp với Thao nha. Đầu tiên thì mình chọn miếng thịt heo kiểu mà hình chữ nhật như vậy. Thì mình chọn mà loại mà thịt nhiều, nạc nhiều và ít mỡ cũng được. Mà có miếng nhăn vậy cũng không sao. Tại vì lát nữa Thao sẽ làm cho nó thẳng lại đó. Cho nên yên tâm nha. Mình bật lò nóng cỡ 200 độ F là 93 độ C. Cách này mình hong da heo thật khô mà không cần bỏ trong tủ lạnh qua đêm. Mình có thể ăn heo quay được liền trong ngày. Miếng thịt này Thao đã cạo da nè, rồi rửa giấm muối thật là kỹ nhiều lần rồi, rất là sạch. Và mình bắt đầu mình cắt theo đường dọc như vậy. Mình cắt đừng có sâu quá nha, khoảng là 1 cm là được. Mình cắt dày để lát nữa mình ướp gia vị cho nó thấm á. Thao quên nói là miếng thịt này khoảng 1 kg nha. Để ướp thịt thì Thao có đây là 5 loại gia vị. Thao có để những liều lượng ở dưới phần mô tả, mọi người nhớ đón xem nha. Mình dùng muỗng cà phê để đo lường thì mình có đây 1 muối, 2 đường, 1 ngũ vị hương, 1 nửa bột tỏi và 1 nửa tiêu. Sau đó mình bỏ vào một cái chén lớn hơn và mình trộn cho đều. Cả nhà nhớ trộn cho đều nha, tại vì nếu mà mình trộn không đều á, là cái miếng thịt chỗ thì mặn chỗ thì lạt thì nó sẽ không ngon đâu. Trước khi mình ướp thịt á, thì mình nhớ lấy giấy và mình lau thịt cho thật là khô thêm một lần nữa. Thịt khô thì khi mình ướp gia vị nó sẽ thấm và ngon hơn. Sau đó mình bắt đầu mình cho vào một muỗng rượu nấu ăn và mình xoa đều lên trên thịt. Mình bắt đầu rải gia vị lên trên mặt thịt và mình xoa cho đều. Mình rải cỡ khoảng một lớp mỏng thôi. Thành ra mình làm một lớp cho nó đều hết tất cả các mặt của thịt luôn, kể cả cái phần bên hông. Và nhớ rải gia vị vào những cái phần rãnh của thịt luôn nha. Sau khi mình chà sát gia vị xong lên thịt thì mình còn chút xíu như vậy đó, chứ không phải là mình bắt buộc phải dùng hết cái khoản gia vị này. Đến cái phần da này á, thì Thao xin chia sẻ một chút là thường muốn da giòn nổ đẹp á, thì mọi người hay chọn cách đâm vào lỗ trên da heo. Cách này cũng tốt nhưng phải rất là khéo léo, không được xâm phạm xuống phần mỡ. Nhưng mà nhiều khi mình mua những cái miếng thịt á, có những cái da nó rất là mỏng, thành ra nếu mà mình đâm vậy mỡ sẽ tràn lên và nó sẽ làm cái mặt da của mình khi mình nướng lên sẽ không có giòn và nó trở thành dai cứng. Cái cách này sẽ có một cái rủi ro cao, cho nên Thao chia sẻ cho cả nhà cái cách không đâm vào da nhưng da vẫn giòn, rụm và lúc nào cũng thành công hết. Hỗn hợp mà trét lên phần da để làm cho da khô và được giòn đó là 1 phần muối và 1 phần giấm. Hỗn hợp này nó hay bị khô lắm, thành ra trong quá trình mà nướng heo quay á, mình cũng phải làm 1-2 lần á các bạn.
Sau đó mình dùng cọ để mà mình trét cái hỗn hợp này lên trên mặt da nha. Cả nhà mình nhớ lau cái mặt da thật khô bằng giấy nha, trước khi mình trét hỗn hợp này. Thao dùng giấy bạc á, để mà lát nữa Thao gói cái miếng thịt lại. Trong lúc nướng thì thứ nhất thì nó sẽ làm cho cái lò của mình nó không bị dơ. Và thứ hai nữa là làm cho miếng thịt của mình nó không có bị đen và vẫn giữ cái độ ẩm khi mà mình nướng thịt. Khi thịt đã ướp gia vị xong thì mình có hai cách. Một là mình bỏ vào tủ lạnh qua đêm 24 tiếng, qua ngày mai mình hẳn nướng. Còn không á, thì mình gói như vậy và mình bỏ vào trong lò với nhiệt độ là 200 độ F và 93 độ C, là mình hong trong vòng 1 tiếng đồng hồ. Thì tùy các bạn chọn. Lò đã được bật nóng 200 độ F là cỡ 93 độ C. Mình bỏ thịt vào trong ngăn giữa của lò và mình để vậy trong vòng 1 tiếng đồng hồ. Sau 1 tiếng đồng hồ thì mình mở ra và mình thấy là mặt thịt đó bây giờ nó đã khô và chuẩn bị mình có thể nướng thịt được liền. Mình không có cần đợi chờ lâu qua đêm nữa. Và bây giờ mình chuẩn bị trét hỗn hợp giấm và muối lên. Sau đó mình bắt đầu nướng heo trong vòng 35 đến 40 phút với nhiệt độ là 400 độ F, khoảng 200 độ C. Hôm nay ngày lễ trời đẹp quá, mọi người ai cũng đi chơi hết rồi. Mình ở nhà, mình nướng heo quay để chia sẻ. Nhưng đó là niềm vui của mình đó. Sau 40 phút thì heo quay thịt cũng đã chín. Nhưng mà mặt trên mọi người thấy không, nó rất là phẳng và nó chưa nổ. Thì giờ bắt đầu mình chuẩn bị nướng để cho nó nổ lên luôn nha. Thì mình nhớ lấy giấy mình lau trên mặt và sau đó mình lại trét hỗn hợp giấm muối lên. Đó, để cho muối nó thấm, nó hút hết những cái chất ẩm ở trong da đó. Và giấm cũng làm cho da nó giòn và đỏ đều. Mình đóng lại và mình bật lửa là broil, nhưng mà Thao chọn lô thôi tại vì mình không có muốn bị cháy. Trong giai đoạn này mình nhớ canh thịt thật kỹ để cho nó đừng bị cháy, khoảng 10-15 phút á. Khi mình thấy nổ hết là mình phải lấy ra. Mình canh và mình thấy nếu mà phần nào đã nổ rồi thì mình lấy giấy bạc á, mình che nó lại để cái phần kia nó nổ cho nó đều lên luôn. Mình nướng da heo trong vòng 15 đến 20 phút thôi nha. Mình đừng nướng lâu quá mà nó sẽ bị chai da đó, không được giòn. Trong giai đoạn này là không có ra ngoài chơi được đâu nha. Phải luôn luôn ở bên bếp đó. Bây giờ thì heo quay đã nổ giòn bì rồi. Mình lấy ra và tắt bếp nha. Sau khi để 15 phút cho nó nguội thì bây giờ mình chuẩn bị chặt heo quay. Thì trước khi chặt thì mình nhớ phủi bớt muối ở trên cái mặt da heo để cho nó bớt mặn nha mọi người. Ồ, heo quay đẹp quá. Mọi người thấy làm có lẹ và dễ không? Rất là giòn luôn á. Chặt heo thì có nhiều cách. Có khi Thao để úp cái mặt da xuống Thao chặt, rồi có khi Thao mở mặt da lên trên Thao chặt. Thì ngày hôm nay Thao chặt cái cách khác là Thao để đứng như vậy, rồi xong rồi Thao cắt dọc như vậy. Thì để cho các bạn thấy là có nhiều cách chặt heo quay, tất cả là đều vẫn là ra sản phẩm rất là ngon. Đó. Cả nhà thấy thịt heo ra, thịt nó không có bị đen và thịt rất là ẩm
và mềm, không có bị khô. Các bạn nghe tiếng cái da heo quay á, nó giòn như vậy á, là mình biết mình thành công nha. Còn khi mà mình chặt á, mà mình thấy da heo nó xìu xìu là mình biết là không có thành công rồi đó. Nhưng mà cái cách này là chắc chắn sẽ thành công nha các bạn. Giờ thì Thao sẽ chặt ngang cho các bạn coi nha. Thì kiểu nào mình cũng chặt được hết trơn á. Để cho mình nhiều khi á, mình muốn để dành lại một phần cho người khác ăn á, thì mình nên chặt nó vuông vức như vậy, chứ đừng có chặt dài á, nhìn nó không có được đẹp á. Và bây giờ thì các bạn cũng thấy Thao lật úp cái mặt da xuống và Thao chặt heo quay. Thì khi mà mình chặt á, thì mình nghe cái tiếng giòn rụm của da rất là giòn. Bây giờ mình sẽ ăn thử một cái cho cả nhà xem cái da giòn như thế nào nha. Còn đây là phần dư mà sáng mai, qua ngày mai Thao mới hâm lại để Thao ăn. Thì mình cũng nướng lên lại đó. Thường thì mình nướng lên khoảng 5-10 phút vậy đó là xong. Đây là sản phẩm sau khi hâm lại qua ngày hôm sau. Cả nhà thấy giòn ghê không? Gia vị thì rất là vừa ăn, đúng tiêu chuẩn của heo quay. Thôi bây giờ Thao tạm chia tay. Xin hẹn gặp lại cả nhà trong những video kế tiếp. Nhớ ủng hộ Thao bằng cách đăng ký kênh để nhận được những video mới ra.